Từ lúc mới sinh, trong thôn đồn ta là thiên sát khô tinh, sẽ mang tai họa cho người thân. Đến tận 32 tuổi vẫn không ai hỏi cưới, chịu mọi khinh miệt. Tôi không muốn chấp nhận số phận nên đã khổ luyện y thuật. Đêm nọ khi lên núi hái thuốc, ta đã cứu một vị tướng quân che mặt, rồi có một đêm ân ái. Từ đó, dòng xoay định mệnh của ta bắt đầu chuyển động. Mau, bao lấy hắn, đừng để hắn thoát. Nhanh lên. Tướng quân, ngài bị thương rồi. Có truy binh đuổi theo ngài, mau theo ta. Người đâu? Hắn đâu rồi? Ở phía trước. Đi, đừng để hắn thoát. Đi thôi. Ngôi miếu này là nơi ta thường hái thuốc rồi trú chân, rất kín đáo, quân địch không phát hiện đâu. Ngài chịu khó chút, ta chữa trị cho ngài ngay. Truy binh đi rồi. Tướng quân, bôi thuốc đặc chế của ta lên, sẽ nhanh khỏi thôi. Ta muốn nè. Tướng quân, ngài làm gì vậy? Khó chịu quá. Khó chịu quá. Phi qua độc. Tướng quân đã trúng phi qua độc của quân địch. Trong 1 canh giờ, nếu không ân ái với nữ nhân, sẽ đứt hết gân cốt, mất đi tính mạng. Nàng đi mau. Ta sắp không khống chế nổi rồi. Nhưng nếu ta đi rồi, ngài sẽ mất mạng đó. Lấy mạng ta, giữ danh tiết cho nàng. Tướng quân, dân nữ xuất thân thấp kém, sao xứng để tướng quân lấy mạng bảo vệ? Ngài sẵn sàng hy sinh bảo vệ ta, sao ta có thể trơ mắt nhìn ngài mất mạng? Nàng hy sinh sự trong trắng cứu ta. Đời này ta quyết không phụ nàng. Đời ngài ta đánh bại quân địch, sẽ là lúc đôi ta thành thân. Trời xanh chứng giám. Lấy đoạn kiếm làm tên. Tướng quân, tuy ta và ngài đã ân ái, nhưng vẫn là vô danh vô phận. Vậy nên ta chỉ có thể rời đi. Mong ngài nơi sa trường bình an, không quên ước hẹn đoạn kiếm. Đừng đi, đừng đi, nàng đừng đi. Hoàng thượng, di thần cứu giá chậm trễ, xin hoàng thượng xá tội. Lâm hộ vệ, có một vị nữ y, trên vai có vết bớt bươm bướm. Ngươi phải tìm được nàng cho trẫm. Nữ y sao? Nàng ấy cứu trẫm. Trẫm đã giao đoạn kiếm cho nàng. Ngươi phải tìm được nàng ấy. Trẫm muốn lập nàng làm hậu. Sau đêm đó, ta đã mang thai. Huynh tẩu không nể tình máu mủ. Con của ta sắp chào đời rồi. Kẻ không nơi nương tựa như ta, lẽ nào định sẵn khó thoát kiếp này? Không, ta không thể bỏ cuộc. Tướng quân còn đang xông pha chiến trường, ta làm sao có thể dễ dàng buông xuôi như thế? Ta sẽ tự mình sinh con. Phải để con chúng ta được chào đời. Dẫu có nguy hiểm, ta cũng phải thử.
Song sinh. Đây là cặp song sinh ta đã liều mạng sinh ra. Hai đứa trẻ thật đáng yêu. Mẹ nhất định nuôi dạy các con bình an khôn lớn. Sau này tên các con là Bình Bình, An An. Có các con rồi, cho dù tương lai có bao nhiêu gian khổ thử thách, mẹ cũng không sợ hãi. Lâm hậu vệ, Hoàng thượng, đã hơn 9 tháng rồi, vẫn chưa có tin tức của nữ tử đó sao? Thần bất tài đang phải thêm người tìm kiếm. Xin Hoàng thượng lấy xã tắc làm trọng, tạm thời hồi kinh. Xuất phát. Hoàng thượng ban sư hồi triều, vạn dân tránh đường. Hoàng thượng ban sư hồi triều, vạn dân tránh đường. Hoàng thượng ban sư hồi triều, vạn dân tránh đường. Mẹ, người dưới núi nói chúng con là con quan, nói chúng con không có cha. Bình Bình, An An, ngoan, đừng nghe họ nói bậy. Các con có cha. Vậy cha chúng con ở đâu ạ? Cha của các con 7 năm rồi, tướng quân vẫn không đến tìm ta. Không biết là đã tử trận hay đã quên ta rồi. Mẹ, đang nghĩ gì vậy? Ngoan, giờ các con còn nhỏ, có một số chuyện mẹ sẽ giải thích với các con sau. Nhưng các con phải nhớ, các con có cha, và cha các con là một đại anh hùng. Thật cả? 7 năm qua, những lời đồn đại về ta chưa từng dừng lại. Nếu cứ mặc kệ thì Bình Bình, An An sau này làm sao ngẩng mặt nhìn đời. Bình Bình, An An, đi theo mẹ xuống núi. Các con yêu, nếu thực sự không đợi được cha thì để mẹ làm lá chắn cho các con. Bình thân đi. Hoàng đế, con đã 26 tuổi rồi, đến giờ vẫn chưa có con nói dối. Tôn thừa tướng và các trọng thần khác đã chọn một loạt nữ tú trong gia tộc của họ, ắt sẽ giúp hoàng thất ta khai chi tán diệp. Hoàng đế, nếu lượt này không thích, vậy đổi lượt khác đi. Được rồi, mẫu hậu, nhi thần còn có việc, hôm nay thôi đi. Hoàng đế, lúc này còn việc gì quan trọng hơn hoàng tự chứ? Giang sơn gấm dốc sau này ai sẽ kế thừa? Ai già biết đối diện thế nào với liệt tổ liệt tông đây? Mẫu hậu đừng vội. Ai già sao không giỏi cho được? Con không đại hôn không lập hậu, ai già chiều con rồi. Ai già chỉ muốn con chọn vài tú nữ để nói giỏi cho hoàng thất. Sao ai con cũng không ưng ý chứ? Mẫu hậu, nhi thần thật sự không có hứng thú với những thứ tầm thường này. Con định chọc tức ai già sao? Ai già mặc kệ, lát nữa ai già sẽ chọn vài tú nữ. Bắt đầu từ hôm nay, lần lượt thị tẩm. Mẫu hậu, người hà tất gì phải dồn ép đến cùng chứ? Cởi bẩm thái hậu, lão nô có một hạ sắc, thạch lựu ngụ ý đồng con, hay là cho mời ngàn trẻ nhỏ vào cung tổ chức lựu hoa yến. Biết đâu nhờ buổi cầu phúc này hoàng thất sẽ khai chi tán diệp. Tốt, cứ làm vậy đi. Hoàng thượng, con đang nghĩ gì vậy? Con nói một lời đi chứ. Hoàng thượng, mọi thứ xin nghe theo mẫu hậu. Không biết người trong lòng trẫm hiện giờ đang ở nơi nào? Cậu tử, ai cho con mắng Bình Bình An An là con quan? Hai đứa là đệ đệ con đó. Con quan, chính là con quan. Con học ai đó hả? Con quan tới rồi. Không được nói bậy. Cậu tử ngoan, nghe lời cô, không được hùa theo người khác mắng Bình Bình An An nữa. Hai đứa nó là con của cô, là biểu đệ của con mắng hai đứa nó cũng giống như tự mắng mình vậy. Cô Lương Tư Vũ, người dám đánh con ta hả? Mọi người mau tới xem, Lương Tư Vũ xuống núi đánh người rồi. Sao vậy tẩu, mọi người? Ta không đánh cậu tử, ta chỉ bảo chúng không được mắng con ta nữa. Mắng người hả? Đáng đời.
Ai biểu là 7 năm trước người lẳng lơ sinh ra hai đứa con quan? Đại ca, Huynh còn lương tâm không hả? 7 năm trước, nếu không phải Huynh và Tẩu Tẩu ép ta nửa đêm lên núi hái thuốc trị bệnh cho cậu tử thì ta làm sao? Bọn ta bảo ngươi lên núi hái thuốc, không bảo ngươi quyến rũ nam nhân. Mọi người à, Lương Tư Vũ này sinh ra đã là tai tinh. Sau này là bại hoại gia phong, lăng loàn rồi sinh ra hai đứa con. Bây giờ còn đến đánh cậu tử nhà ta. Mọi người xem nên làm thế nào? Nhốt lòng heo, nhốt lòng heo, nhốt lòng heo, nhốt lòng heo, nhốt lòng heo. Mẹ, nhốt lòng heo, đừng động vào con ta. Dương Công Công, làm phiền ngài chọn vài đứa nhỏ ở Lương Gia thôn bọn ta tham gia Lựu Hoa Yến. Đi ra, Đi ra, đi ra, đi ra. đi ra. Hai đứa trẻ này sao lại giống với hoàng thượng hồi nhỏ đến vậy? Dương Đức Lộc, đi ra. Chẳng lẽ chúng là hoàng tử lưu lạc ở nhân gian sao? Đi Đi ra, ra, đi ra. ra. Dừng tay, không được làm hại hai đứa trẻ này. Mẹ, ngài ấy cúi mình làm gì vậy? Công công, ngài làm gì vậy? Tổn thọ bọn ta mất. Hai đứa trẻ này là ai vậy? Bẩm Công Công, không nên lại gần hai đứa trẻ này. Mẹ của chúng Lương Tư Vũ từ khi sinh ra đã là tai tinh rồi. Sau này không biết ăn nằm với ai mà sinh ra bọn chúng. Nhìn bộ dạng bọn chúng không hiểu quy củ, chắc làm Công Công giận rồi. Lương Tư Vũ, còn không mau quỳ xuống. Xin công công lượng thứ. Mau đứng lên, mau đứng lên. Chuyện này là sao vậy? vậy? Dương Công Công, ngài quá rộng lượng rồi, không cần phải khách sáo với hai đứa nó như vậy đâu. Câm miệng, ngươi mới là con quan đó. Hai đứa trẻ này tên là... Bẩm công công, một đứa là Bình Bình, một đứa là An An. Hai đứa trẻ này thật sự đang ở trước mặt ta, không phải là ảo giác. Nhưng sao bọn chúng lại giống với hoàng thượng lúc còn nhỏ đến vậy chứ? Chẳng lẽ nữ nhân này từng được hoàng thượng sủng hạnh hay sao? Không đúng, hoàng thượng mới 26 tuổi. Nữ nhân này nhìn như đã 40 rồi. Hoàng thượng sao có thể sủng hạnh nữ nhân già như vậy được chứ? Chẳng lẽ đây là trùng hợp sao? Nhưng mà như vậy thì quá trùng hợp rồi. Lương Tư Vũ, ngươi lại dẫn hai đứa nhỏ này xuống núi làm gì? Xem ngươi làm Công Công giận như nào rồi. Tộc trưởng, ta tới là để đòi lại công đạo. Các người sỉ nhục ta cũng được, nhưng đừng dùng những lời lẽ đó tổn thương con ta. Lương Tư Vũ, đây là ngươi gây sự vô lý rồi. Ngươi bại hoại gia phong, chưa cưới đã sinh, còn không cho mọi người bắn sao? Ngươi sớm không xuống núi, muộn không xuống núi, cứ nhắm vào lúc này mà xuống. Mạo phạm Dương Công Công. Dương Công Công là ai chứ hả? Ngài ấy dậm chân một cái, cả thôn này coi như xong rồi. Từ nhỏ thầy bói đã nói rồi, ngươi là tai tinh, quả nhiên linh nghiệm. Hôm nay nói cái gì đi nữa cũng không thể giữ các ngươi lại. Mọi người bắt lấy chúng. Dạ, bắt lấy chúng. Bắt lấy chúng. Ai dám làm hại bọn ta, ta sẽ liều mạng với kẻ đó. Ngươi còn dám mạnh miệng sao? Ông dám đánh mẹ ta, ta sẽ không tha cho ông. Dương Đức Lộc, ta sẽ không tha cho ngươi. Lão nô có tội, lão nô có tội. Có chuyện gì vậy? Sao lại quỳ xuống thế? Lão nô có tội, lão nô có tội. Công công, sao ngài cứ quỳ lại bọn ta làm gì? Mau đứng lên đi. Lương Tư Vũ, người đúng là tai tinh có yêu pháp. Đến Dương Công Công cũng bị mê hoặc rồi. Đánh cho ta. Đúng, Đúng, đánh chúng đi. đánh chúng Bình đi. bình an an chạy mau, đừng lo cho mẹ. Không. Dừng tay, ta xem ai dám đụng vào họ. Công Công, ngài rốt cuộc là sao vậy? Công công có lòng nhân hậu, dân nữ vô cùng cảm kích. Chỉ xin công công giúp bọn ta chủ trì công đạo, để tộc trưởng trừng phạt mình ta là được. Xin hãy tha cho con của ta. Công công, xin ngài cứu mẹ con với. Mau đứng lên đi, ta không gánh nổi đâu. Lương Phúc Quý, người nghe kỹ đây. Hai đứa nhỏ này tạp gia chọn chúng rồi, phải đưa vào cung tham gia Lựu Hoa Yến. Công công, không được đâu, không thể được đâu. Lương Tư Vũ, đây là Lựu Hoa Yến để cầu phúc cho hoàng thượng. Thái hậu thưởng còn ít nữa sao? Bao nhiêu người cầu xin tham gia mà tạp gia còn chưa đồng ý đâu. Hai đứa trẻ này giống y hệt hoàng thượng lúc còn nhỏ, vẫn nên để Thái hậu gặp thì tốt hơn. Bẩm công công, dân nữ chỉ muốn cùng các con sống một đời bình an, không cầu vinh hoa phú quý. Lương Tư Vũ, theo tạp gia thấy, nếu ngươi không dẫn hai đứa trẻ này vào cung, e rằng Lương gia thôn này không còn chỗ dung thân cho ngươi đâu. Chuyện này... Được rồi, Lương Phúc Quý,
Ta chỉ muốn hai đứa trẻ này quyết định vậy đi. Công công, ngài vậy là làm khó lão phu rồi. Xuất thân của hai đứa trẻ này thật sự không trong sạch. Ngài thật sự muốn dẫn chúng đi thì chí ít cũng mang theo một đứa trẻ có gia thế trong sạch hơn chứ. Đúng đó công công. Dân nữ và cha khẩu tử là cưới hỏi đàng hoàng, kiệu 8 người khiêng. Được rồi, chỉ cần hai đứa trẻ này vào cung, mọi chuyện khác đều dễ thương lượng. Lâm hộ vệ, đã 7 năm rồi, sao ngay cả một nữ nhân cũng không tìm thấy? Hoàng thượng bất giận, thần lo lắng e là nữ nhân đó chỉ được hoàng thượng gặp trong mộng. Không phải nói sằng nói bậy. Nàng ấy rõ ràng là nữ nhân bằng xương bằng thịt. Nhưng mà người nói nữ nhân đó, một là biết y thuật, hai là có vết bớt, ba là có đoạn kiếm. Thần đã rà soát hầu như toàn bộ nữ nhân đang tuổi cập kê toàn quốc, mà không có ai đủ ba điều kiện đó cả. Ai kêu ngươi chỉ tìm nữ nhân tuổi cập kê? Tuổi tác lớn một chút, dù có là khoảng 40 tuổi cũng phải tìm. Lớn tuổi sao? Vậy thì chắc là sẽ không được hoàng thượng sủng hạnh đâu chứ. Lâm hộ vệ, trẫm chỉ nói một lần, rà soát cho kỹ, không được bỏ sót một ai. Tuân chỉ. Dù là chân trời góc bể, trẫm cũng phải tìm thấy nàng. Hoàng thượng giá đáo. Ngô hoàng vạn tuế, vạn vạn tuế. Mẹ, hoàng thượng trông như thế nào ạ? Chúng con có thể nhìn chút không? Chị, trong cung có quy tắc, không được ngẩng đầu lên nhìn hoàng thượng đâu. Được rồi, hoàng thượng chỉ lên triều thôi. Lựu hoa yến ngày mai chính thức bắt đầu. Các ngươi lui xuống trước đi. Lương Tư Vũ, đợi đã. Gan ngươi không nhỏ nhỉ? Tùy tiện nhặt hai đứa trẻ đã dám vào cung. Bẩm mama, dân nữ không dám. Hai đứa trẻ này là dân nữ sinh ra. Nói bậy, ngươi cũng 40 tuổi rồi, làm sao có thể có đứa con nhỏ thế này? Mama, bà không biết đâu. Lương Tư Vũ này sinh ra đã là tai tinh rồi, 32 tuổi rồi mà chẳng ai dám cưới. Cô ta lại không chịu được cô đơn, chưa cưới đã sinh ra hai đứa con quan. Mama, bà xem, ta đã cung cấp tin tức hệ trọng như vậy, cậu tử nhà ta có thể diện kiến thánh thượng được không? Bà yên tâm, cậu tử nhà ta ấy là người có xuất thân trong sạch, so với hai đứa con quan kia tốt hơn nhiều. Tẩu giữ mồm giữ miệng đi. Tẩu có thể sỉ nhục ta, nhưng không được sỉ nhục các con ta. Ta có sỉ nhục đó thì sao? Hả? Đồ con quan, hai đứa con của người đều là con quan. Tẩu, được lắm. Bao nhiêu năm qua, ta niệm tình huynh muội, luôn nhẫn nhịn bà và đại ca. Không ngờ các người càng ngày càng lớn tới, lần nào cũng ức hiếp ta. Từ nay trở đi, chúng ta đoạn tuyệt quan hệ, đường ai nấy đi. Đi. Ngươi muốn đi đâu? Mama, tại sao bà lại gây khó dễ cho ta? Là ngươi gây khó dễ Thái hậu. Ngươi cấu kết với Thái giám Dương Đức Lộc, nói với Thái hậu rằng hai đứa trẻ này giống hoàng thượng. Ngươi rốt cuộc có mưu đồ gì? Ta chưa từng nói như vậy. Thảo nào tên Dương Công Công kia nhất định phải đưa hai đứa nó vào cung, chắc chắn có âm mưu. Mama, ta và Dương Công Công chưa từng quen biết, sao có thể cùng ngày ấy lập mưu được? Hơn nữa, dù dân nữ có gan lớn bằng trời cũng không dám giả mạo hoàng tử. Miệng ngươi cũng cứng đó. Không biết có cứng bằng kim của ta không? Ta đầm cái thứ hạ lưu bại hoại như ngươi. Dừng tay. Giọng nói này sao lại giống tướng quân che mặt vậy? Tướng quân là ngài sao? Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế. Là hoàng thượng. Dân nữ tham kiến hoàng thượng. Dùng mà ồn ào quyền não, còn ra thể thống gì? Hoàng thượng, là Lương Tư Vũ này không tuân thủ quy củ. Bỏ đi. Họ mới vào cung, khó tránh không hiểu lễ nghi. Đừng làm khó họ. Nhưng mà hoàng thượng, Sao hả? Ngươi muốn kháng chỉ sao? Nô tài không dám. Đứng lên đi. Tạ ơn hoàng thượng. Mau. Nào, mẹ xem nào. Bị thương rồi phải không? Có đau không? Lạ thật,
Trẫm thấy bọn trẻ bị thương. Tại sao tim lại thấy đau vậy? Dáng vẻ của họ Trẫm cũng thấy rất quen mắt. Các ngươi bị thương rồi, mau truyền thái y trị thương cho bọn trẻ. Hoàng thượng, không dám phiền thái y, dân nữ biết chút y lý, có thể tự trị thương cho con. Giọng nói này sao lại giống nàng ấy vậy? Hơn nữa, có vậy mà cũng tinh thông y lý. Láo xược, hoàng thượng trị thái y cho ngươi, ngươi dám không tạ ơn, lại còn khoe mình biết y thuật. Câm miệng. Nữ nhân kia, ngươi trị thương cho đứa nhỏ trước đi, thử xem sao. Dạ. Hai con chịu khó chút nha, đắp thảo dược mẹ đặc chế vào, sẽ nhanh khỏi thôi. Giống. Thủ pháp băng bó rất giống nãy. Nữ nhân kia, trẫm hỏi người, trên người ngươi có đoạn kiếm không? Hoàng thượng sao lại biết trên người ta có đoạn kiếm? Hoàng thượng, Lương Tư Vũ này sao có đoạn kiếm được? Vậy chẳng phải là vào cung hành thích sao? Ngươi cấm miệng cho trẫm. Hoàng cung nguy hiểm rình rập, vẫn nên cẩn trọng thì hơn. Bẩm hoàng thượng, trên người dân nữ không có đoạn kiếm. Vậy à? Ngươi ngẩng đầu lên, nhìn chiếc khăn tay này xem. Hoàng thượng, không được để ả ta ngẩng đầu, như vậy không hợp lễ nghi. Câm miệng. Mau ngẩng đầu. Tuân chỉ. Quan thượng, có chuyện không ổn rồi. Chuyện gì? Địch quốc xâm phạm, đã đánh chiếm được 2 thành trì. Địch quốc đáng hận. 7 năm trước trẫm từng cầm quân đánh đuổi chúng, nay còn dám ngóc đầu trở lại. Truyền chỉ ý của trẫm, triệu tập các đại thần bàn gì trong điện. Rõ. Hoàng thượng, hoàng thượng. Á, người đúng là nữ nhân vô liêm sỉ, còn muốn quyến rũ hoàng thượng. Mà, ta không có. Ta chỉ cảm thấy hoàng thượng giống cố nhân của ta. Ta muốn nhìn ngài ấy. To gan, ngươi là cái thá gì cũng dám nhìn hoàng thượng. Ta sẽ vẽ hoa lên mặt ngươi, xem ngươi còn dám quyến rũ hoàng thượng không. Á, mẹ. Dung Mama, bà cậy thế hiếp người, lạm dụng tư hình, bà không sợ báo ứng sao? Báo ứng? Lão thân đã hầu hạ Thái hậu hơn 40 năm nay. Ngoài Thái hậu ra, ai dám đụng vào lão thân? Dung Mama, ta và các con đến đây là để cầu phúc cho hoàng thượng và Thái hậu. Nếu bà làm ta bị thương, Thái hậu cũng sẽ không tha cho bà. Chuyện này, Mama, Lương Tư Vũ có gặp Thái hậu không? Chẳng phải đều là do một câu nói của bà sao? Lương Tư Vũ, vậy ta sẽ quỷ mặt của ngươi trước, sau đó đuổi ngươi khỏi cung. Đảm bảo không ai hay. Dừng tay. Bình bình, an an. Đa tạ Dương công công. Dương Đức Lộc, ông bớt lo chuyện bao đồng. Ta không lo chuyện bao đồng, ta chỉ tới truyền ý chỉ của Thái hậu. Lương Tư Vũ, Thái hậu muốn triệu kiến tất cả trẻ con và dân nữ tham gia Lựu Hoa Yến. Ba mẹ con ngươi còn lây bể ở đây làm gì nữa? Dân nữ biết lỗi rồi. Bình bình an an, mau đi thôi. Mama, cứ thế bỏ qua sao? Chúng tưởng gặp được Thái hậu thì lão thân không có cách để xử lý chúng sao? Thái hậu, người phải làm chủ cho nô tỳ. Con người tên là Lương Tư Vũ, ả ta nhục mạ nô tỳ là hồ ly. Lương Tư Vũ, có chuyện này sao? Bẩm Thái hậu, dân nữ không hề nhục mạ Dung Mama. Người nói lão thần mượn oai hùm, còn nói không phải mắng ta là hồ ly sao? Lương Tư Vũ là thật sao? Thái hậu, chuyện có nguyên do là Dung Mama đã lạm dụng tư hình. Câm miệng. Thái hậu, là ả ta đánh nô tỳ trước, nô tỳ mới trừng phạt ả thôi. Lương Tư Vũ, một dân nữ hèn mọn mà dám đánh người trong cung, đúng là không còn dương pháp. Người đâu? Khoan đã. Thái hậu, lão nô đã nói 2 đứa trẻ rất giống hoàng thượng đó. Mẹ của chúng chính là Lương Tư Vũ. Thái hậu, Dương Đức Lộc căn bản là nói càng. 2 đứa trẻ đó với hoàng thượng chẳng giống nhau. Nói bậy, rõ ràng là rất giống.
Ai gia cũng không thấy hai đứa bé này giống hoàng đế lúc nhỏ. Nhưng khi ngày ấy còn nhỏ, ngươi cũng có gặp mấy lần đâu. Ngươi lẩm bẩm gì đó? Lão nô. Bẩm Thái hậu, ý của Dương Công Công là dáng vẻ của hoàng thượng lúc nhỏ, ngươi chẳng nhìn thấy bao nhiêu. To gan, làm gì đến lượt ngươi lên tiếng? Dung Mama, dân nữ tuy xuất thân nơi thôn giả, nhưng cũng từng nghe qua quy tắc trong cung. Sau khi hoàng tử chào đời, cần phải gửi nuôi ngoài cung để mong cầu sức khỏe khang kiện hơn. Cho nên, dáng vẻ lúc nhỏ của hoàng thượng chắc hẳn Thái hậu không thấy nhiều. Láo xược. Chuyện hoàng thất há để hạng nữ nhân thôn giả như ngươi nhiều lời. Ngươi đâu? Cô ta nói cũng không sai. Không ngờ nữ nhân này xuất thân thôn giả, nhưng khá có kiến thức. Dương Đức Lộc, đứng lên đi. Ta Thái hậu. Thái hậu hay là người, hãy nhìn hai đứa trẻ này thêm vài lần. Hai đứa nhỏ này, ai già, càng nhìn lại càng thích. Ở lại trong cung, cầu phúc cho hoàng đế đi. Tạ Thái hậu. Thái hậu, không được đâu. Nữ nhân này, trời sinh là tai tinh. Hơn nữa, cô ta còn không giữ nữ tắc. Hai đứa trẻ này là cô ta cùng tên nam nhân nào đó chưa cưới đã mang thai rồi sinh ra. Nếu giữ chúng lại, sẽ làm tổn hại danh dự hoàng thất. Có chuyện này sao? Dương Đức Lộc, ngươi làm gì kiểu gì vậy? Thái hậu, người đừng có nghe bà ta nói bừa bãi. Thái hậu, nô tỳ không có nói bừa, nô tỳ có nhân chứng. Truyền. Dân nữ Dương Hỷ Hoa khấu kiến Thái hậu. Dương Hỷ Hoa, ai gia hỏi người, Lương Tư Vũ trời sinh là tai tinh, không giữ nữ tác, có chuyện này không? Thật sự là như vậy Thái hậu. Dân nữ là tẩu tẩu của Lương Tư Vũ, có thể làm chứng. Nó trời sinh là tai tinh, không ai dám lấy. Sau đó lại cùng một người lai lịch bất minh ăn nằm lén lút sinh ra hai đứa con quan. Dân nữ có khổ tâm muốn bẩm báo. Thái hậu, 7 năm trước dân nữ lên núi hái thuốc, gặp một vị tướng quân trúng phi qua độc của địch quốc. Nếu không giao hợp với nữ tử sẽ không giữ được mạng. Vì thế dân nữ mới liều mình cứu chứ. Nói năng sằng bậy. Người đâu, lôi ba mẹ con chúng xuống. Người xử trí chúng thần như thế, chị e sẽ bị thiên hạ cười chê. Thái hậu, to gan, người dám xúc phạm Thái hậu. Dương Hỷ Hoa, cũng không tới lượt kẻ vô ơn như bà dạy bảo ta. Người nói gì? Ta nói có gì sai sao? Năm đó con trai bà bị bệnh, là ta lên núi hái thuốc cứu con bà còn gì. Bà không biết báo đáp, ngược lại còn lấn tới nhắm vào ta. Bà cũng phải là kẻ vô ơn thì là gì? Người hay lắm. Người dám sao? Ta đánh ngươi. To gan, nơi này tới lượt các người lạm dụng tư hình sao? Bình bình an an. Lương Tư Vũ, người nói thử xem, ai gia muốn phạt rồi các người thì sai luật chỗ nào? Nói không ra, ai gia sẽ phạt nặng gấp đôi. Thái hậu, triều ta luôn xem việc bảo vệ trẻ nhỏ là đại kế trăm năm. Luật pháp càng minh nghiêm, trẻ dưới 8 tuổi dù phạm phải tội tày trời cũng được xá miễn. Nhưng hai đứa con của dân nữ năm nay mới 7 tuổi. Thái hậu, dân nữ nói không sai chứ? Chuyện này ai gia nhất thời tức giận mà quên mất. To gan, còn dám lấy luật pháp ra làm lá chắn. Luật pháp triều ta bảo vệ trẻ con nhà lành, sao có thể bảo vệ hai đứa con quan này? Đúng vậy Thái hậu, hai đứa này chính là con quan. Năm đó thần và đại ca nó tận mắt thấy nó gian díu với người khác. Dương Hỷ Hoa, miệng bà chưa bao giờ có một lời thật lòng. Lương Tư Vũ, ai gia cho ngươi một cơ hội. Vừa rồi không phải ngươi nói hai đứa trẻ này là con của một vị tướng quân trong triều sao? Ngươi nói xem, là vị tướng quân nào? Nói được ra, ai gia sẽ khai ân cho ngươi. Biết đâu con có thể khiến các ngươi gương dở lại lành. Chuyện này, bẩm Thái hậu, dân nữ chỉ biết rằng ngài ấy là một tướng quân che mặt, thật sự không biết danh tính là gì. Lương Tư Vũ, ngay cả tên kẻ đã gian díu với ngươi mà ngươi cũng không biết. Ngươi đúng là vô liêm sỉ. Thái hậu, dân nữ dám thề với trời, những gì đã nói đều là sự thật. Thái hậu, nữ nhân này vô cùng gian xảo, không thể tin lời ả được. Triều ta làm gì có tướng quân che mặt chứ. Người đâu, lập tức phạt roi kẻ vô liêm sỉ. Lương Tư Vũ này. Mẹ, bình bình an an. Thái hậu, xin Thái hậu minh xét. Khoan đã. Thái hậu, triều ta quả thật có một người thích che mặt khi đánh trận. Là ai? Sao ai gia lại không biết? Là hoàng thượng.
Hoàng thượng, câm miệng. Còn dám nhắc tới hoàng thượng. Thái hậu, vừa rồi Lương Tư Vũ này còn âm mưu quyến rũ ngài ấy nữa. Lương Tư Vũ trăng qua thành tính, lập tức ban trượng. Dừng tay. Hoàng thượng giá đao. Trẫm không cho phép bất cứ ai đúng vào cô ấy. Hoàng thượng thật sự là tướng quân che mặt. Khó trách bao năm qua không tìm thấy mẹ con ta. Ta chỉ là một nữ tử thôn quê, sao có thể xứng với ngài. Bình bình an an đáng thương. Đời này sợ là không thể nhận lại cha ruột rồi. Cầu xin người cứu mẹ con với. Tại sao chỉ cần thấy hai đứa trẻ này khóc, trẫm lại đau lòng như vậy chứ? Trẫm biết rồi. Đi tìm mẹ ngươi đi. Đừng sợ, mẹ không sao ha. Đều bình thân đi. Mẫu hậu, xin người hãy tha cho ba mẹ con họ. Hoàng thượng, một Lương Tư Vũ thấp kém cũng khiến con đích thân tới sao? Chẳng lẽ con thực sự bị ả mê muội rồi? Thái hậu. Câm miệng. Chuyện này đều là do ngươi mà ra. Lát nữa ta sẽ tính sổ với ngươi sao? Mẫu hậu, hôm nay Nhi thần mới gặp bọn họ, sao có thể bị mê muội được? Hơn nữa, không biết vì nguyên cớ gì, Nhi thần hãy nhìn thấy bọn họ chịu khổ, trong lòng lại đau xót không thôi. Hoàng đế, chỉ khi nhìn thấy người thân yêu nhất chịu khổ thì mới đau lòng. Không phải khi nãy con nói là lần đầu gặp họ sao? Người thân yêu nhất? Chẳng lẽ hoàng thượng và bọn ta là người thân yêu nhất? Tướng quân che mặt chính là ngài ấy. Mẫu hậu, dù sao ba mẹ con họ cũng là đến để cầu phúc cho Nhi thần. Mong mẫu hậu hãy tha cho họ đi. Cầu phúc? Kẻ lăng loàn trắc nết còn đòi cầu phúc cho hoàng thất. Ai gia hôm nay phải phạt bọn chúng mới được. Thái hậu, mấy ngày tới là yến tiệc cầu phúc của hoàng thượng. Người đánh chúng thần không sao, chỉ sợ sẽ phạm phải hỷ yến của hoàng thất. Mong người suy xét kỹ. Thái hậu, nếu để nữ nhân này sống trên đời, chỉ sợ mới thật sự phạm phải điềm lành của hoàng thất, làm nhục danh tiếng hoàng thất à. Láo xược. Dung mà người tâm địa độc ác, đặt điều thị phi. Trẫm thấy người đang bị đánh là ngươi mới đúng. Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng, con ngày càng hồ đồ rồi. Ai gia chọn cho con biết bao nhiêu tú nữ, con đến nhìn cũng chẳng thèm. Giờ lại gì một nữ nhân tầm thường thế này mà đối đầu với ai gia sao? Mẫu hậu, trong lòng Nhi thần đời này chỉ rung động trước một nữ nhân. Với các tú nữ khác không hề có chút hứng thú nào. Ngôi vị hoàng hậu này cũng là dành cho nàng ấy. Không biết là nữ nhân nào khiến hoàng thượng si tình đến thế. Vậy nếu con nói mãi không tìm được nữ nhân đó thì sao? Thì sẽ không sinh con đẻ cái nữa sao? Con bảo ai gia biết đối mặt với tiên đế và liệt tổ liệt tông thế nào đây? Nếu liệt tổ liệt tông thật sự linh thiêng thì cũng không để chúng ta làm khó mẹ con người ta đâu. Mong mẫu hậu khai ân. Mong mẫu hậu khai ân. Đa tạ Thái hậu. Thái hậu, người không thể cứ thế mà thả chúng đi được. Thái hậu, nếu cứ thế mà tha bổng thì uy nghiêm mẫu nghi thiên hạ để đâu? Lương Tư Vũ có thể giữ mạng, nhưng vẫn phải phạt. Người đâu? Đánh 20 đại bản. Rõ. Dung Mama, bà liên tục nhắm vào ta. Nếu bà còn dám làm hại con ta, ta sẽ không để yên cho bà đâu. Còn cứng miệng sao? Được, vậy để ta xử lý hai đứa con quan này trước. Ta liều mạng với bà. Đừng động vào con ta. Đừng động vào mẹ ta. Đừng mà. Phản rồi, phản thật rồi. Lương Tư Vũ mang kiếm lên điện, ý đồ hành thích. Mau bắt ả lại. Khoan đã. Vết bớt hình bướm. Đoạn kiếm là đoạn kiếm của trẫm. Lương Tư Vũ là nàng. Nàng là người trẫm hằng đêm mong nhớ. Người dám động vào nàng sao? Láo xược. Nàng ấy là nữ nhân của trẫm.
Hoàng thượng, dân nữ xuất thân hèn kém, không dám mong hoàng thượng yêu thương. Tư Vũ, là ta. 7 năm trước, người nàng cứu trong miếu đổ nát chính là trẫm. Ngoài Dương Hỷ qua ra, những kẻ không liên quan tạm thời lui xuống. Hoàng đế, con thật là hồ đồ rồi. Nữ nhân này không đoan chính, lại còn muốn hành thích. Vậy mà con lại muốn nhận thân với ả? Mẫu hậu, đó là sự thật. 7 năm trước, Nhi thần thật sự đã sủng hạnh Tư Vũ. Lương Tư Vũ, ai gia hỏi người, nam nhân của người là hoàng thượng sao? Bẩm Thái hậu, 7 năm trước, người ở bên cạnh dân nữ là một vị tướng quân che mặt. Dân nữ không nhìn rõ diện mạo ngài ấy, nên không dám khẳng định. Hoàng đế, con nghe chưa? Thái hậu, lão nô hầu hạ hoàng thượng từ nhỏ, dù là lúc luyện võ hay là khi cầm quân, đều thích che mặt. Hoàng thượng, lời công công nói là thật sao? Ngài thật sự là tướng quân che mặt sao? Lâm hậu vệ, Là hoàng thượng, là hoàng thượng. Vị tướng quân che mặt của ta, hóa ra là hoàng thượng. Ngài biết không, vì một lời hứa của ngài, ta đã mạo hiểm cả mạng sống sinh ra 2 đứa trẻ. Ta chỉ mong một ngày có thể tương phùng với ngài. 7 năm qua, ta chẳng ngại nắng mưa mà kể bao lời cười chê. Ta đã nỗ lực để nuôi dạy 2 đứa trẻ. Ta đã chờ 7 năm, ngóng trong 7 năm. Đến nỗi bản thân cũng tuyệt vọng. Ta cứ ngỡ đời này không thể gặp lại tướng quân ấy nữa. Nhưng chẳng ngờ hôm nay ta lại gặp được ngài ở đây. Càng không ngờ là tướng quân che mặt của ta lại chính là Cửu Ngũ Chí Tôn. Tư Vũ, là trẫm không tốt. Nhưng 7 năm qua, trẫm chưa từng một lần từ bỏ việc tìm kiếm nàng. 7 năm rồi. Chiếc khăn tay này trẫm vẫn luôn mang theo bên mình. 7 năm này, trẫm chưa từng sủng hạnh bất kỳ ai, càng không đại hôn. Chưa một giây phút nào trẫm thôi nhung nhớ nàng. Hoàng thượng! Tư Vũ, nàng chịu khổ rồi. Trẫm muốn bù đắp cho mẹ con nàng. Có câu nói này của hoàng thượng, bao nỗi tủi nhục và uất ức mà dân nữ chịu đều đáng rồi. Không thể nào, không thể nào. Sao hoàng đế lại có thể dương vấn nữ nhân già nua 40 tuổi thế này chứ? Thái hậu, chuyện này không hề nhỏ, không thể dễ tin đâu. Sao lại không thể tin? Trẫm và Tư Vũ đều đã xác nhận không sai, còn sai gì được nữa sao? Thái hậu, chỉ dựa vào một chiếc mặt nạ, một thanh đoạn kiếm mà nhận thân, chuyện này sao làm thiên hạ phục được? Lỡ như hoàng thượng nhận lầm người, mà Lương Tư Vũ lại cố ý đeo bám ngày ấy thì Câm miệng. sao? Dung mà nói có lý. Việc này vẫn cần điều tra kỹ lưỡng. Lâm hộ vệ. Thái hậu chớ vội, thần nhất định sẽ điều tra cho ra lẽ. Thái hậu, nếu hoàng thượng và Lương Tư Vũ là thật, thì người sẽ có một cặp cháu sinh đôi đó ạ. Đúng vậy, 2 đứa trẻ này thật sự rất đáng yêu. Thái hậu, không được nhận thân. Thái hậu, lão thần khẩn cầu, lập tức xử tử Lương Tư Vũ. Chúng thần phụ nghị. Thừa tướng, dân nữ chỉ là một thảo dân, đừng nói là không sai. Dẫu cho có sai, cần phải nghiêm trị, cũng không đáng để kinh động đến một vị quan đầu triều như ngài dẫn theo trọng thần để xin chỉ thị. Câm miệng. Chỗ này đến lượt ngươi nói sao? Hoàng thượng, Thái hậu, theo lễ pháp, con quan tham gia lựu hoa yến chỉ làm xung khắc hỷ sự. Chỉ e đến lúc đó hoàng thượng sẽ gặp nỗi lo tuyệt tự. Thừa tướng, con của ta không phải là con quan, là huyết mạch của hoàng thượng. Hiện tại chuyện này vẫn chưa có định luận. Con của ngươi chỉ có thể là con quan. Láo xược, đây là gia sự của trẫm, các ngươi không có quyền can thiệp. Hoàng thượng lẽ nào đã quên câu cổ quấn thiên tử không có gia sự sao? Huống hồ đây là vấn đề con cái của hoàng thượng, càng là đại sự ngàn thu vạn đời, cho nên thần mới dám càng gián. Thái hậu, nếu dung túng chuyện này khiến hoàng thất đoạn tuyệt quyết mạch, gấm dốc giang sơn của triều ta, sẽ không có người kế vị đâu. Thật sự có chuyện này sao? Ai già chưa từng nghe qua. Thái hậu, thừa tướng nói thật, ở quê dân nữ ai cũng biết lễ pháp này. Dương Hỷ qua,
Bà đúng là ăn không nói có. Quê ta có lễ nghi như vậy từ khi nào? Xí, ngươi hiểu cái gì? Câm miệng cho trẫm. Xin Thái hậu minh xét. Thừa tướng, có cách nào hóa giải không? Di thần vừa rồi đã nói phải lập tức xử lý Lương Tư Vũ và hai đứa con của cô ta. Đúng vậy Thái hậu, ở quê dân nữ đã có người làm vậy. Sau đó có thêm 7-8 đứa cháu nữa. Dương Hỷ Qua, bà còn lương tâm không hả? Lời dân nữ nói đều là thật. Thái hậu, không quyết định nhanh ắt sẽ gặp quả lớn. Vì quyết mạch hoàng thất, ai da đành nhẫn tâm một lần vậy. Người đâu? Khoan đã. Người đâu? Lôi người đàn bà nói năng bậy bạ này xuống cho ta. Phạt rồi. Hoàng thượng xin tha mạng. Lương Tư Vũ, người đúng là tai tinh. Còn không mau xin hoàng thượng giúp ta. Ta là tẩu tẩu của người đó. Người định dương mắt nhìn ta chịu khổ. Người còn lương tâm không hả? Dương Hỷ Qua, đã đến nước này rồi mà bà còn độc ác như vậy. Lập tức phạt rồi. Dừng tay. Hoàng đế, đây không phải lúc hành động theo cảm tính. Đặc biệt là chuyện liên quan đến quyết mạch hoàng thất. Ai da, tuyệt đối không thể để công thuận theo tính khí mà làm bậy được. Mẫu hậu. Đừng nói nữa. Ai già đã quyết định rồi. Ba mẹ con Lương Tư Vũ không thể giữ lại. Thái hậu, dân nữ không hề phạm lỗi. Người làm vậy là không công bằng. Thái hậu, mẹ. Dừng tay. Hoàng thượng, xin hãy lập tức xử tử Lương Tư Vũ. Nếu không chúng thần sẽ cùng nhau từ quan. Chúng thần phụ nghị. Các ngươi đang ép cung sao? Hoàng thượng, Tư Vũ chỉ là một thôn phụ, không đáng để ngài vì ta mà xung đột với các đại thần. Ngài làm như vậy làm sao đối mặt với miệng đời thiên hạ? Tư Vũ. Hoàng thượng, hôm nay có thể trùng phùng với ngài, Tư Vũ không còn hối tiếc. Có lẽ kiếp này chúng ta có duyên không phận. Nếu ta không thể thoát kiếp nạn này, xin hoàng thượng hãy chăm sóc hai đứa con của ta. Mẹ. Lương Tư Vũ, ngươi đừng diễn kịch nữa. Ngươi có thân phận gì chứ? Ngươi may mắn vậy sao? Mang thai long chủng. Dương Hỷ Qua, ta dám lấy mạng mình ra đảm bảo hai đứa con ta là huyết mạch hoàng thất. Bà có dám lấy mạng mình ra đảm bảo những gì bà nói là sự thật không? Chuyện này, Thái hậu, dân nữ nguyện tự kết liễu. Chỉ xin người anh minh soi xét, cho hai đứa con của dân nữ một thân phận trong sạch. Mẹ. Tư Vũ, không được. Hoàng thượng, Lương Tư Vũ nói có lý, chớ làm phẫn nộ quần thần. Nàng ấy là nữ nhân của trẫm. Trẫm thề phải bảo vệ nàng chu toàn. Tư Vũ, không được. Mẹ. Mẹ. Hoàng thượng, quốc sự làm trọng, có lời này của ngài, Tư Vũ bỏ mạng không hối tiếc. Tư Vũ, nếu trẫm ngay cả nữ nhân mình yêu cũng không bảo vệ được thì không xứng làm vua một nước. Rốt cuộc còn muốn làm gì? Ta chỉ là một nữ nhân già 40 tuổi. Mẫu hậu, trong lòng nhi thần, Tư Vũ chính là nữ nhân đẹp nhất, tốt nhất thế gian này. Hoàng thượng, đừng nói nữa. Dù cho hôm nay trẫm không làm hoàng đế nữa, cũng không cho phép các người hại Tư Vũ. Hoàng thượng, ngài là vua một nước, không thể nói những lời như vậy đâu. Được rồi, hoàng đế, hôm nay quả thật là ngày đại hỷ. Hại mạng người thật sự không hợp thời. Như vậy đi, đưa ba mẹ con Lương Tư Vũ lưu đày 3.000 dặm, vĩnh viễn không được về kinh. Thái hậu, 3.000 dặm ngoài kia là nơi băng giá, hai đứa trẻ sao chịu được? Xin người hãy lưu đày mình dân nữ, hãy tha cho hai đứa cháu của người đi. Người đâu? Lập tức bắt lấy Lương Tư Vũ. Dừng tay. Mẫu hậu, những loại lễ pháp hư ảo thế này không thể tin bờ được. Hoàng đế, chuyện liên quan đến huyết mạch hoàng thất, ai già không thể không cẩn trọng được. Thái hậu, dân nữ nguyện chịu mọi tội lỗi, xin người tha cho hai đứa trẻ. Mau bắt lấy Lương Tư Vũ, ta xem ai dám. Hoàng đế, nếu con còn hồ đồ như thế này, hoàng thất chúng ta sẽ thực sự đoạn tử tuyệt tôn mất. Thái hậu, hoàng thất không đoạn tử tuyệt tôn. Hai đứa cháu của người đang đứng ở đây, xin người hãy bảo vệ chúng. To gan, đã lúc nào rồi còn dám lấy hai đứa con quan giả mạo con cháu hoàng thất nữa sao? Lương Tư Vũ, ngươi đã ngoài 40, 7 năm trước cũng hơn 30 tuổi. Ai già thật sự khó tin. Hoàng đế lại sủng hạnh ngươi. Ai già đoán chắc hẳn khi đó hoàng đế còn trẻ, đã bị ngươi dụ dỗ. Thái hậu, thần để điều tra rõ mọi chân tướng.
Thái hậu, dân nữ năm đó không hề quyến rũ hoàng thượng, nếu không nguyện bị trời phạt. Câm miệng. Lâm hộ vệ điều tra được gì phải thành thật khai báo. Nếu có nửa lời dối trá, ai da quyết không tha thứ. Thần không dám. Thần đã thẩm vấn tù binh địch quốc khi đó. 7 năm trước, hoàng thượng quả thực đã trúng phi hoa độc, không giao hợp cùng nữ nhân sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Thần cũng đã điều tra, ngọn núi nơi hoàng thượng gặp nạn chính là núi sau Lương Gia thôn. Vào đêm ngày ấy gặp nạn, trong vòng mấy chục dặm quanh núi chỉ có một mình Lương Tư Vũ. Hơn nữa, trong thôn chỉ có cô ấy mới có vết bất hình bướm như hoàng thượng kể. Giả lại, trên người cô ấy còn giữ đoạn kiếm mà hoàng thượng đã ban. Thái hậu, những gì Lâm hộ vệ nói đều là sự thật. Mẫu hậu, nhi thần cũng có thể làm chứng. Mẹ, hoàng thượng thật sự là cha sao? Là một đại anh hùng. Phải đó, bình bình an an. Hoàng thượng là cha của các con. Nhớ năm đó, khi còn rất trẻ, ngài ấy đã dẫn dắt binh mã đánh bại quân thù, tất nhiên là đại anh hùng rồi. Hoàng nhi à, Lương Tư Vũ này lớn hơn con 10 mấy tuổi. Sao con lại chỉ vấn dương cô ta vậy? Lương Tư Vũ này lớn hơn con 10 mấy tuổi, sao con lại chỉ vấn dương cô ta vậy? Mẫu hậu, Tư Vũ chính là ân nhân cứu mạng của trẫm. Hoàng thượng, không được nói vậy. Ngài hồng phúc tề thiên, tự nhiên sẽ gặp dữ quá lành. Hỏng rồi, nếu Lương Tư Vũ thực sự vào cung, liệu ta còn kết cục tốt đẹp nào không? Lương Tư Vũ vào cung, Dương Đức Lộc sẽ có công đầu. Không được, tuyệt đối không thể để ả ta thuận lợi vào cung. Lương Tư Vũ vào cung, hoàng thượng sẽ có 2 người kế vị ngai vàng. Như vậy mưu tính nhiều năm của ta sẽ tan thành mây khói. Ta nhất định phải nghĩ cách. Lương Tư Vũ, người to gan, người dám tự xưng là ân nhân cứu mạng của hoàng thượng. Ta thấy khi đó không phải người giúp ngài ấy, mà là cố ý tiếp cận hoàng thất thì có. Người đúng là tâm địa khó lường mà. Xin Thái hậu minh xét. Lời Dung Mama nói toàn là vô lý. Dân nữ khi đó cứu hoàng thượng là không muốn nhìn thấy tướng quân bị hạ thủ dưới tay địch. Hơn nữa, khi đó dân nữ không hề biết gì tướng quân che mặt đó chính là hoàng thượng. Sao có thể nói là cố ý tiếp cận hoàng thất? Ở đâu ra tâm địa khó lường? Dân nữ ban đầu không hề biết gì tướng quân che mặt đó chính là hoàng thượng. Sao có thể nói là cố ý tiếp cận hoàng thất? Ở đâu ra tâm địa khó lường? Người Tư Vũ đầu óc thông minh, lời lẽ sắc sảo. Sau này nếu làm hậu, nhất định sẽ là trợ thủ đắc lực cho ta. Tiền đế gia ơi, ngài hãy mở mắt ra mà nhìn đi. Thể thống của hoàng thất còn ở đâu nữa? Thể diện của hoàng thất để ở đâu nữa? Tôn thừa tướng, có lời gì cứ nói thẳng, việc gì phải nói lời mỉa mai. Thái hậu, nữ nhân này cùng hoàng thượng gian díu nơi hoàng giả, thật sự đã tổn hại thể diện hoàng thất. Nếu nữ tử trong thiên hạ đều như thế này, người sao có thể làm mẫu nghi thiên hạ được? Theo ý của thần, xin lập tức thi hành nghiêm trị với Lương Tư Vũ. chuyện này, Tôn thừa tướng, người to gan. thừa tướng, người đáng bị nghiêm trị e là ngài đó. Thừa tướng, nếu như hoàng thượng thật sự trừng phạt ta, mới thật sự là không màng thể diện hoàng thất. To gan, người đang nói linh tinh gì vậy? Thái hậu, nếu hoàng thượng thật sự vì cái gọi là thể diện mà không nhận con mình để quyết mạch lưu lạc bên ngoài, thì là bất trung bất hiếu với tiên đế và người. Nếu hoàng thượng thật sự phạt ta, thì là hại người cứu mạng mình, hại chính bách tính của mình. Điều này sẽ khiến ngài ấy rơi vào cảnh bất nhân bất nghĩa. Tôn thừa tướng, thì ra ngươi muốn trẫm mang cái danh bất trung bất hiếu, bất nhân bất nghĩa sao? Thái hậu, Lương Tư Vũ không thể vào cung, ả ta trời sinh là tai tinh. Nếu mạo muội vào cung, e rằng long thể hoàng thượng sẽ tổn hại ả. Dương Hỷ Hoa, đây hoàn toàn là lời vô căn cứ. Sao ta lại là tai tinh chứ? Chẳng lẽ ngươi không phải sao? Ngươi 32 tuổi rồi mà không ai lấy. Người trong thôn nói cả rồi, ai mà gả cho ngươi sẽ gặp đại họa. Đây toàn là những lời bịa đặt vô căn cứ. Xin Thái hậu minh xét. Thái hậu, mấy năm nay kinh thành hay có trẻ con đổ bệnh, hay là do hoàng thượng dây vào loại tai tinh như Lương Tư Vũ này mà ra? Hoàng đế, Lương Tư Vũ này nếu hại đến con thì quả thật bất lợi cho Giang Sơn. Con không được nhận. Lương Tư Vũ này nếu hại đến con thì quả thật bất lợi cho Giang Sơn. Con không thể nhận. Không. Thái hậu, dân nữ thấu hiểu sơ qua y lý. Khi đến kinh thành cũng từng quan sát tình trạng của những đứa trẻ bị bệnh. Theo dân nữ, đây không phải là tà ma gì cả, mà do nước giếng không sạch gây ra. Ăn nói sằng bậy, nước giếng không sạch, lẽ nào là các thái y lại không biết? Thái hậu, dân nữ đã điều chế bột thuốc, chỉ cần cho bọn trẻ uống, bệnh tật sẽ tự khỏi. Đồng thời rắc một lượng lớn bột thuốc vào trong nước giếng, nước sẽ tự sạch. To gan, bệnh của bọn trẻ đâu phải người như ngươi có thể giải được. Thần xin đi làm thử phương pháp của Lương Tư Vũ. Thái hậu, không nên đâu.
Căn bệnh mà nhiều thái y còn không trị nổi, sao có thể giao cho một thôn phụ được chứ? Nếu như thật sự xảy ra sai sót, biết phải làm thế nào đây? Chuyện này hay là đừng thử nữa. Mẫu hậu, thử một lần xem sao. Nếu có bất cứ hậu quả gì, Nhi thần nguyên gánh chịu. Hoàng thượng, ngài bao che cho tai tinh này, lão thần không còn gì để nói. Nhưng hai đứa con quan này không thể đưa vào gia phả hoàng thất được. To gan. Tôn thừa tướng, hai đứa con của ta đều mang huyết thống hoàng thất, sao không thể đưa vào gia phả hoàng thất? To gan. Ngươi coi gia phả hoàng thất là cái gì hả? Coi như là cuốn sổ nợ rách nát của nhà ngươi sao? Thái hậu, hoàng thượng hiện chưa có con cái. Nếu như ghi tên hai đứa trẻ này vào gia phả hoàng thất, vậy thì tương lai hai đứa này sẽ có một người kế thừa đại thống. Giang sơn này là tiền đế gia đã cùng với lão phu giàu sinh ra tử mới giành được. Nếu như mà dâng cho cái loại con quan vô danh này, thì các lão thần kiên quyết không phục. Kiên quyết không phục. Thừa tướng, ngài là lão thần hai triều, đức cao vọng trọng, nhưng dân nữ muốn khuyên ngài một câu, cẩn ngôn thận hạnh. Bằng không, ngài sẽ phạm tội đại bất kính. Tôn thừa tướng, ta khuyên ngài rút lại lời vừa nói. Bằng không, chính là khi quân phạm thượng. Yêu phụ, người nói bậy bạ cái gì đó? Bình Bình và An An là con của hoàng thượng. Ngài luôn miệng gọi chúng là con quan. Ngài coi hoàng thượng là gì? Coi thái hậu là gì? Ngài coi thường họ như vậy, chẳng lẽ không phải là đại bất kính sao? Tôn thừa tướng, ngươi định giải thích thế nào đây? Khởi bẩm thái hậu, hoàng thượng, Di thần tuyệt đối không hề có ý bất kính. Di thần chỉ là cái gì? Di thần chỉ là hoài nghi thần thế của hai đứa trẻ này. Hoàng thượng, dù cho 7 năm trước ngài thật sự sủng hạnh Lương Tư Vũ, nhưng ngài có chắc là hai đứa trẻ này là huyết mạch của ngài hay không? Tôn thừa tướng, ngài có ý gì? Phải đó thái hậu, Lương Tư Vũ xưa này không giữ nữ tác. Dân nữ nhiều lần thấy ả lén với nam nhân, nên mới đuổi ả ra khỏi cửa. Bà đảo lộn trắng đen, không sợ bị cắt lưỡi sao? Ta sao phải bị cắt lưỡi chứ? Ta không có tùy tiện đem hai đứa con quan mạo danh huyết mạch hoàng thất. Thái hậu, Bình Bình và An An đúng là con của hoàng thượng, xin người minh xét. Tư Vũ, không cần nói nữa, trẫm tin nàng. Đa tạ hoàng thượng đã tin tưởng. Thái hậu, chuyện này hệ trọng, không thể chỉ nghe lời nói một phía, làm vấn đục huyết mạch hoàng thất. Câm miệng, ai còn dám gây chuyện thị phi, trẫm sẽ không nương tay. Mẫu hậu, xin người đừng tin những lời đồn nhảm, hãy nhận hai cháu trai của người đi. Hoàng đế, ai gia quyết định rồi, tạm thời không đưa hai đứa bé này vào gia phả hoàng thất. Thái hậu thánh minh. Mẫu hậu, Ai gia chỉ cần cháu ruột thôi. Thái hậu, dân nữ đến nay chỉ có mình hoàng thượng. Hai đứa trẻ này đúng là huyết mạch hoàng thất. Dân nữ tin rằng thái hậu anh minh huệ trí, tuyệt đối sẽ không bị thị phi che mắt. hay cho câu thị phi che mắt. Người nói ta đang nói dớ dẫn hay sao? Dân nữ không hề nói vậy. Ả xảo quyệt chỉ toàn nói lời giả dối như ngươi. Xem ra không dùng đại hình với ngươi thì ngươi sẽ không chịu nói sự thật rồi. Ngươi đâu? Dùng đại hình với Lương Tư Vũ, ta xem ngươi có nói thật hay không. Không được. Hoàng đế không được ngăn cản. Đây có lẽ cũng là một cách. Lương Tư Vũ, chỉ cần ngươi thừa nhận hai đứa nhỏ này là con quan, lão phu có thể tha mạng cho ngươi. Các người dùng hình đi, ta tuyệt đối sẽ không bôi nhọ đứa con của mình. Tư Vũ, Mẹ! Bình Bình An An, các con nhớ những gì mẹ dạy không? Đại trượng phu phải quy dụ bất khuất, dù đối mặt với bức ép thế nào cũng không được nhu nhược, phải kiên trì với chân lý. Mẹ tuy là phận nữ nhi, nhưng quyết không làm kẻ hèn nhát. Chúng con hiểu rồi. Có đánh thì đánh ta trước đi. Có ta đây, không ai được ức hiếp mẹ ta. Muốn đánh thì đánh ta trước. Có ta đây, không ai được phép bắt nạt mẹ ta. Dừng tay. Thái hậu, trên người hai đứa trẻ này dường như ta thấy dáng vẻ lúc nhỏ của hoàng thượng. Thái hậu, ngươi thật là anh minh. Lão nô trước giờ chưa từng nhìn lầm. Hai đứa trẻ này đúng thật là giống với hoàng thượng lúc nhỏ. Chẳng lẽ Ai gia thật sự có cháu rồi sao? Còn là hai đứa. Thái hậu minh giám, mau quỳ xuống. Mau, gọi hoàng tổ mẫu đi. Thái hậu, hai đứa con quan này không được ghi vào gia phả hoàng thất. Chúng thần phụ nghị. Thừa tướng, các ngươi. Phản rồi. Các ngươi muốn tạo phản hay sao? Tôn thừa tướng,
Dân nữ không hiểu. Ngài đưa mấy vị trọng thần 5 lần 7 lượt ngăn cản hoàng thượng nhận lại mẹ con ta, rốt cuộc có dụng ý gì? Hoàng thượng, nữ tử này còn chưa được sắc phong, đã dám vô lễ với lão thần như vậy. Nữ nhân thế này có thể dạy dỗ ra đứa trẻ như thế nào chứ? Nếu như con của ả ta tương lai kế thừa đạo thống, thì thiên hạ này ắt sẽ đại loạn, muôn dân sẽ lầm than vô số. Hoàng thượng, thái hậu, xin cứu lấy thiên hạ, hãy cứu lấy bách tính. Hoàng thượng và thái hậu chỉ muốn nhận lại huyết mạch, sao có thể khiến thiên hạ đại loạn? Ngược lại là các người để ép hoàng thượng và thái hậu phải nghe theo kiến nghị, chẳng ngại thổi phồng sự thật. Câm miệng. Ả yêu phụ không biết trời cao đất dày này còn dám đổi trắng thay đen. Biết bao nhiêu bi kịch tiền triều xảy ra đều là do hậu cung và hoàng tử không được xử lý thỏa đáng. Thái hậu, nếu như người cố chấp nhận hai đứa trẻ này, thì gấm dốc Giang Sơn triều ta sẽ tan thành mây khói. Nếu Giang Sơn thật sự có chuyện, e là cũng chỉ tại đám người giả nhân giả nghĩa, mở miệng là thiên hạ, ngậm miệng vì muôn dân như các người. Thừa tướng, ngài mở miệng ra là vì chúng sinh, nhưng khi đối mặt với ba mẹ con đáng thương bọn ta, ngài lại không có chút thấu cảm. Đây là lòng yêu dân của các người sao? Ngươi, Ăn lộc quân dương, san sẻ ưu phiền. Các người rõ ràng biết hoàng thượng và thái hậu vì quan tự mà sầu muộn, vậy mà lại dẫn theo trọng thần, ngăn cản họ nhận lại mẹ con bọn ta. Đây là cách các người san sẻ ưu phiền sao? Tôn thừa tướng, giờ đây ngươi còn gì để nói nữa không? Hoàng thượng, lão thần lấy tính mạng đảm bảo hai đứa trẻ này tuyệt đối không phải là huyết mạch hoàng thân. Tôn thừa tướng là trọng thần của đất nước, nói chuyện phải chịu trách nhiệm. Lão thần đương nhiên chịu trách nhiệm. Hoàng thượng, thái hậu, hãy nghĩ xem, nữ nhân này nếu như thật sự mang trong mình long chủng thì phải vào cung nhận thân từ lâu rồi, hà tất gì phải đợi tới bây giờ? Dân nữ đã nói rồi, năm đó ta vốn không biết người đó là hoàng thượng. Đó chỉ là lời xảo trá của người thôi. Dù cho ngươi nói là thật, vì tẩu tẩu ngươi thì sao? Tẩu tẩu là người thân của ngươi, đến bãi còn chỉ trích ngươi phẩm hạnh bất chính. Ngươi còn lời nào để nói không? Đúng vậy thái hậu, dân nữ đã nói rồi. 7 năm qua Lương Tư Vũ đã qua lại với không ít nam nhân. Thái hậu, Dương Hỷ Hoa là vu khống, xin thái hậu minh xét. Mẫu hậu, nhi thần tin tưởng Tư Vũ, nàng ấy không phải loại người như vậy. Thái hậu. Thái hậu. Được rồi Lương Tư Vũ, ai gia hỏi ngươi, nhà ngươi còn những ai? Trong nhà dân nữ còn có một ca ca tên là Lương Chí Cương. Truyền ca ca của Lương Tư Vũ, Lương Chí Cương lên điện đối chất. Truyền ca ca của Lương Tư Vũ, Lương Chí Cương vào điện. Thảo dân, Lương Chí Cương khấu kiến thái hậu. Đứng lên đi. Tạ thái hậu. Muội muội ngươi Lương Tư Vũ rốt cuộc nhân phẩm thế nào? Bẩm thái hậu, thảo dân có thể làm chứng. Lương Tư Vũ thích quyến rũ nam nhân, vậy nên danh tiếng không tốt. Đã ngoài 30 tuổi mà vẫn chưa gả đi. Đại ca, Quỳnh nói những lời như vậy có còn lương tâm không? Từ nhỏ đến lớn, nếu không phải ta lên núi hái thuốc để trang trải cuộc sống thì sao Quỳnh có thể cưới được Dương Hỷ Hoa? Còn nữa, con trai của hai người bị bệnh, làm sao giữ được mạng sống? Đừng nhắc chuyện cũ, phu thê ta đều làm chứng. Ngươi không giữ nữ tắc. Các người lúc thì nói ta là tai tinh, không gả đi được, lúc thì nói ta không giữ nữ tắc nên không gả được. Ta thấy các người đúng là ăn nói hàm hồ. Các người lúc thì nói ta là tai tinh không gả đi được, lúc lại nói ta không giữ nữ tắc không gả được. Ta thấy các người đúng là ăn nói hàm hồ. Thái hậu, người nghe thấy chưa? Cả hai người nhà Lương Tư Vũ đều chứng minh ả không giữ nữ tắc. Thái hậu, bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Nếu cô ta thật sự mang long chủng thì huynh tẩu của cô ta lẽ nào lại không muốn làm hoàng thân quốc thích sao? Thừa tướng nói có lý. Thái hậu, loại không giữ nữ tắc như Lương Tư Vũ còn dùng đứa con quan để giả mạo con cháu hoàng thất thì phải tống vào thiên lao. Thái hậu, dân nữ bị vu khống, xin thái hậu minh xét. Người đâu? Bắt Lương Tư Vũ lại. Ai dám đụng vào Tư Vũ, trẫm sẽ tru di cửu tộc. Trẫm muốn xem thử ai dám đụng vào nàng ấy. Hoàng thượng, không nên vì ta mà đánh mất thể diện. Không sao. Hoàng đế, con vì một nữ tử 40 tuổi còn ra thể thống gì? Thái hậu, Lương Tư Vũ này nhất định là biết yêu thuật gì đó nên mới mê hoặc hoàng thượng. Thần kiến nghị hạ lệnh bắt giữ cô ta ngay lập tức, xử tử tại chỗ. Tôn thừa tướng, cứ im miệng cho trẫm. Hoàng thượng, lão thần xin ngài hãy tỉnh táo lại đi. Xin hoàng thượng hãy tỉnh táo lại. Trẫm chưa bao giờ tỉnh táo như lúc này. Hoàng Nhi, con xem con hiện giờ thành ra bộ dạng gì rồi, còn nói tỉnh táo sao? Thái hậu, hoàng thượng tuy có quá khích nhưng cũng là vì bảo vệ người thân yêu của mình, là lẽ thường tình. Một hoàng thượng có thể bảo vệ người thân yêu như vậy, chắc chắn là hoàng thượng có thể thấu hiểu muôn dân. Hoàng thượng vạn tuế, hoàng thượng vạn tuế, hoàng thượng vạn tuế. Thái hậu, huynh tẩu của ả ta cũng đã chứng minh rồi, hai đứa con quan này không phải là cốt nhục của hoàng thượng.
Nói gì đến người thân yêu chứ? Hoàng thượng nhất định là bị yêu phụ này mê hoặc rồi. Khẩn cầu Thái hậu minh giám. Được rồi, Ai gia có chủ ý rồi. Lương Tư Vũ, Ai gia hỏi ngươi và hoàng thượng gặp gỡ vào tháng mấy? Bẩm Thái hậu, là tháng 3 năm đó. Vậy hai đứa trẻ này là sinh vào tháng mấy? Là tháng Chạp năm đó. To gan. Theo như người nói, hai đứa trẻ này vốn không đủ 10 tháng. Có thể thấy căn bản không phải huyết mạch hoàng thất. Thái hậu, Bình Bình và An An là sinh non, nên dân nữ mới đặt cho chúng cái tên Bình Bình An An, để cầu cho chúng có thể lớn lên bình an. Thái hậu, Lương Tư Vũ rõ ràng là đang nói dối. Câm miệng, Lương Tư Vũ. Ai gia hỏi người lần nữa, người nói chúng là sinh non. Vậy bà đỡ hôm đó là ai? Người có dám cho hội đối chất không? Bẩm Thái hậu, khi dân nữ sinh con, không hề có bà đỡ, là dân nữ tự mình đỡ đẻ. Cặp song sinh này, đây là cặp song sinh mà ta liều mạng sinh ra. Tư Vũ, những năm qua nàng đã chịu bao nhiêu cay đắng, trẫm thực sự vô cùng hổ thẹn. Không sao. Mỗi tuổi hận của dân nữ những năm qua đều xứng đáng. Bởi vì trong 7 năm này, ngài luôn nhớ đến dân nữ. Quan Đường, làm gì có nữ nhân nào tự mình đỡ đẻ chứ? Dân nữ bình thường có lẽ không làm được, nhưng dân nữ từ nhỏ đã học y, hiểu sơ y lý. Ngươi đừng nói dối. Bọn ta tận mắt nhìn thấy ngươi gian díu với nam nhân khác. Đúng vậy, chắc chắn là con của kẻ khác. Dù là dối trá nào, trẫm cũng sẽ không lung lay. Trẫm tin nàng, Tư Vũ. Thái hậu, hai đứa trẻ này đích thật là huyết mạch hoàng thất, xin Thái hậu minh xét. Câm miệng. Ả yêu phụ này thiết chứng như sơn, ngươi còn dám giảo biện? Thái hậu, hai đứa trẻ này sinh đủ tháng đó. Lương Tư Vũ đang nói dối. Đúng vậy, Thảo dân có thể làm chứng. Thái hậu, không trừ khử yêu phụ, làm sao nguôi được lòng dân? Hoàng đế, chuyện đến nước này, nếu con còn bảo vệ ả, Ai gia tuyệt đối không đồng ý. Đánh thật mạnh kẻ coi trời bằng dung, vô liêm sĩ Lương Tư Vũ cho ta. Không được đánh mẹ ta. Bình Bình An An đừng sợ. Lương Chí Cương, sao huynh lại vu khống ta? Vu khống ngươi sao? Những gì ta nói đều là sự thật. Ngươi dám vu khống Tư Vũ sao? Trẫm sẽ bắt ngươi đền tội. Hoàng đế, việc liên quan đến huyết thống hoàng thất, con không được đe dọa nhân chứng. Người xấu, các người đều là người xấu. Tại sao các người lại bắt nạt mẹ ta? Ngươi đâu? Đánh mạnh Lương Tư Vũ cho ta. Mẹ! Tư Vũ, Lương Tư Vũ, ngươi không muốn bị đánh cũng được. Ngươi chỉ cần thừa nhận hai đứa trẻ này không phải là của hoàng thượng, lão phu có thể nương tay cho ngươi. Tính mạng quả thật quan trọng, nhưng danh tiết của ta và danh tiếng hai đứa trẻ còn quan trọng hơn. Các người nghe cho rõ đây, con của ta chính là của hoàng thượng. Cố chấp không hối cải. Ngươi đâu? Đánh cho ta. Mẫu hậu. Mẹ! Mẹ! Lương Chí Cường, huynh hoàn toàn không niệm tình huynh muội sao? Ông ngốc à? Nếu để nó nhận thân với hoàng thượng, làm nương nương rồi, thì chúng ta còn được sống không? Đúng. Lương Tư Vũ sẽ báo thù chúng ta. Lương Chí Cường, có giỏi thì nhìn vào mắt ta mà nói. Lui ra. Tư Vũ, hôm nay chỉ cần có trẫm ở đây, trẫm sẽ không để ai làm hại nàng. Hoàng thượng, nữ nhân này không giữ nữ ta, lại còn mưu cầu vinh hoa. Ngài còn bảo vệ á ta làm gì chứ? Thừa tướng, ngài là suy diễn vô căn cứ. Dân nữ vốn không hề mưu cầu vinh hoa. Không mưu cầu vinh hoa thì ngươi vào cung làm gì? Đó là gì Dương Công Công nói, con ta giống hoàng thượng, nên mới nhất quyết đưa bọn ta vào cung. Dương Công Công theo hoàng thượng từ nhỏ, đến ông ấy cũng nói con của ta giống hoàng thượng. Tại sao các người lại không chịu thừa nhận? Dương Đất Lộc, lũ hoa yến của Ai gia đều bị ngươi phá hỏng rồi. Thái hậu, lão nô thấy Dương Đức Lộc và Lương Tư Vũ này đã sớm cấu kết với nhau, cần phải nghiêm hình tra khảo. Dung ma, ngươi đúng là độc ác mà. Thái hậu, lão nô cũng chỉ lo sợ huyết thống hoàng thất lưu lạc bên ngoài. Lôi xuống. Khoan đã, Thái hậu, dân nữ có một cách, xin Dương Công Công giúp đỡ, có thể chứng minh con của dân nữ là con của hoàng thượng. Tư Vũ, nàng có cách gì? Xin hoàng thượng và thái hậu cho dân nữ một nén nhang. Yêu phụ nhà ngươi trong vòng một nén nhang, ngươi còn muốn dùng vậy nữa sao? Hai đứa trẻ này của ngươi không thể tự dung mà biến thành rồng được đâu. Mẫu hậu, chi bằng cứ thử đi, có hậu quả gì nhi thần nguyện ý gánh vác. Dạ,
Hai tiểu công tử, mau đi theo lão nô. Hoàng Di. Còn là hai Hoàng Di. Thái tử, lão thần bái kiến thái tử. Mẹ, sao họ lại phải quỳ lại chúng con vậy? Còn gọi chúng con là thái tử nữa. Bởi vì các con đang mặc y phục lúc nhỏ của hoàng thượng, giống y đúc lúc ngày ấy, còn là thái tử. Đây là cháu của ai gia rồi, tuyệt đối không thể sai. Hai bộ y phục này là lúc hoàng thượng còn nhỏ, ai gia đã khâu cho Hoàng Di. Thái hậu anh minh, hai bộ y phục này là bộ mà năm đó hoàng thượng 7 tuổi đã mặc khi bái kiến người đó. Liệt tổ liệt tông trên cao, hoàng thất cuối cùng cũng có hậu duệ rồi. Cháu ngoan của ai gia, hèn chi lúc ai gia nhìn các con đã thấy yêu quý như vậy. Mẹ, bình bình an an, thái hậu là tổ mẫu ruột của các con, hoàng thượng chính là cha ruột của các con. Không được, bất luận thế nào cũng không thể để hai đứa nó nhận thân. Bằng không mưu tính bao nhiêu năm qua của ta e rằng đều sẽ đổ sông đổ biển hết. Bất luận thế nào cũng không thể để hai đứa nó nhận thân. Bằng không mưu tính bao nhiêu năm qua của ta e rằng đều sẽ đổ sông đổ biển hết. Thái hậu, hiện giờ vẫn chưa thể chứng minh được đây đúng là huyết mạch của hoàng thượng. Hỗn xược, hai đứa trẻ này giống hệt hoàng thượng hồi nhỏ. Ta xem ai còn dám hoài nghi. Ngươi xem, nốt ruồi trên mặt hai đứa nhỏ đều giống hoàng thượng y như đúc. Tôn thừa tướng, hiện giờ chứng cứ rành rành, ngươi còn cãi cố sao? Hoàng thượng bớt giận, chỉ bằng nghe xem thừa tướng nói gì, để tránh cho ngài mang tiếng không nghe lời khuyên của đại thần. Hoàng thượng, chẳng lẽ bây giờ có người trông giống như tiền đế, ngài đừng nhận làm huynh đệ, rồi còn phong đất phong dương, chia sẻ thiên hạ với hắn hay sao? To gan. Tôn thừa tướng, ta và ngài không quen biết, ta cũng chưa từng đắc tội với ngài. Tại sao ngài hết lần này đến lần khác làm khó ta? Tôn thừa tướng, những lời này của ngươi định để danh dự của trẫm. Và Thái hậu ở đâu? Trẫm sẵn lòng lắng nghe mọi ý kiến, nhưng ai cho phép ngươi phỉ báng triều đình? Hoàng thượng, Thái hậu, lão thần lỡ lời, quả thực là có lỗi. Nhưng liên quan đến việc huyết mạch của hoàng thất, lão thần nhất định phải thật cẩn trọng, không được lơ là. Lơ là cái gì? Ánh mắt của ai gia sẽ không lầm. Hai đứa trẻ này chính là cháu ruột của ai gia. Thái hậu, thật sự không thể trách lão thần được. Người giống người trong thiên hạ này thật sự là rất nhiều. Đúng đúng, trong thiên hạ này người giống nhau nhưng không có quan hệ huyết thống có rất nhiều luôn. Trong thôn chúng thần cũng có. Đúng. Chỉ là tình cờ thôi, tình cờ mà thôi. Dương Hỷ Qua, bà đúng là gì cũng nói được. Thôn chúng ta làm gì có ai không có huyết thống mà lại giống nhau chứ. Bà tìm cho ta mấy người xem. Thái hậu, chỉ vì giống nhau mà đã cho hai đứa trẻ này vào gia phả hoàng thất, thật sự quá hấp tấp rồi. Thái hậu, Lương Tư Vũ luôn không giữ nữ tắc. Hai đứa này nhất định không phải Long Dũng, Dương Hỷ Qua, Lương Chí Cương. Hai người đúng là hết thuốc chữa. Người đâu? Lôi mấy kẻ ăn nói hàm hồ này lôi ra ngoài xử tử hết. Không được. Hoàng thượng, Thái hậu, chuyện này vẫn chưa được điều tra rõ ràng, không thể nào xử tử bọn họ được. Ngươi. Hoàng thượng, không sao. Chỉ bằng nghe thừa tướng tạm thời tha cho họ, xem họ còn chiêu trò gì. Hoàng thượng, Thái hậu, nếu như bây giờ đột nhiên có mấy đứa trẻ có dung mạo giống hoàng thượng, người đều muốn nhận làm hoàng tử hay sao? Vậy thiên hạ chẳng phải sẽ có rất nhiều hoàng tử sao? Ngươi. Ai già muốn có cháu ruột, sao lại khó vậy chứ? Tôn thừa tướng, dân nữ rốt cuộc phải làm sao ngài mới tin hai đứa con ta là con của hoàng thượng? Cái này, Thái hậu, xem ra chỉ có thể dựa theo pháp bảo cuối cùng của cung đình, tích huyết nghiệm thân thôi. Không được. Nếu trích huyết nghiệm thân, hoàng thượng sẽ phải đổ máu, tổn hại long thể, như vậy cũng tổn hại thể diện hoàng thất. Lương Tư Vũ, ta thấy ngươi chột dạ rồi phải không? Đúng, không sai, ngươi chính là chột dạ rồi. Nếu không thì sao ngươi lại không dám tích huyết nghiệm thân chứ? Câm miệng. Ý trẫm đã quyết, tích huyết nghiệm thân. Hoàng đế, không được đâu. Mẫu hậu, không sao, trẫm muốn cho ba mẹ con họ một danh phận thật sự, để họ rửa sạch nỗi oan này. Lương Tư Vũ này tự nhận hiểu y thuật, nhưng phản ứng đầu tiên lại không dám tích huyết nhận thân. Xem ra thân thế của hai đứa trẻ này có điểm đáng nghi.
Hoàng thượng, nếu như máu của người và hai đứa trẻ này không thể dung hòa, thần khẩn cầu lập tức xử tử Lương Tư Vũ. Không được, trẫm không cho phép bất cứ ai làm hại Tư Vũ. Hoàng thượng, không sao. Tôn thừa tướng, dân nữ dám cam đoan. Nhưng nếu máu của con ta hòa vào máu của hoàng thượng thì ngài lấy gì ra đền? Lão thần lấy mạng mình ra đền. Các người thì sao? Đền thì đền, bọn ta cũng lấy mạng ra đền. Được, đem nước tới. Qua vào rồi, thật sự qua vào rồi. Bây giờ các người còn gì để nói không? Máu của Bình Bình An An đã hòa với máu của hoàng thượng rồi. Lời các người nói còn tính không? Các người nên đền mạng rồi nhỉ? Không ngờ nó thật sự mang huyết thống hoàng thân. Xong rồi, phen này xong đời rồi. Bấy lâu nay toàn là bắt nạt muội muội. Bây giờ chắc nó không tha cho mình đâu. Tư Vũ, những năm qua nàng chịu khổ rồi. Hoàng thượng có thể tin tưởng ta, nhớ tới ta thì mọi đau khổ đều xứng đáng. Bình Bình An An nay đã tìm được cha và tổ mẫu rồi. Các con nên làm thế nào đây? Cháu ngoan của ai gia? Bái kiến tổ mẫu, bái kiến cha. Bái kiến tổ mẫu, bái kiến cha. Hai vị tiểu điện hạ phải gọi là hoàng tổ mẫu và phụ hoàng. Câm miệng. Cháu ngoan của ai gia, muốn gọi như nào thì gọi. Cháu ngoan của ai gia, để ai gia nhìn kỹ hai đứa nào. Bình Bình An An, không được làm hỏng lễ nghi. Chúng con không thể làm hỏng lễ nghi. Cháu ngoan, đúng là cháu ngoan của ai gia. Tư Vũ, những năm qua con chịu bao khổ cực, vậy mà vẫn dạy dỗ cháu của ai gia tốt như vậy. Ai gia thật không biết phải cảm tạ con thế nào. Thái hậu quá khen rồi. Người đâu? Đem Tôn thừa tướng, phu thê Lương thị và đám người đi cùng, lôi ra ngoài xử tử. Hoàng thượng, nể tình lão thần từng đi theo phò tá tiền đế, hãy tha mạng cho lão thần đi. Tư Vũ à, muội muội à, muội hãy tha cho đại ca đi mà. Tư Vũ, chúng ta là người nhà, tha cho bọn ta đi. Im miệng, bà cũng dám nhận là người thân của ta sao? Muội muội ngoan, bọn ta đều là người thân của muội mà. Muội quên rồi, 20 năm qua muội không gả đi được. Đều là huynh chăm sóc cho muội sao? Huynh còn dám nói là chăm sóc ta? Từ nhỏ huynh lấy cớ ta là tai tinh, không đánh thì cũng chửi mắng. Khi lớn lên ta lại phải lên núi hái thuốc để trang trải gia đình cho huynh thành thân. Thậm chí ta còn phải cứu mạng con trai các người đêm muộn mạo hiểm lên núi hái thuốc. Sau khi ta có Bình Bình và An An, các người lại càng chẳng nghĩ tới chút tình cốt nhục. Giữa ngày đông giá rét đuổi ta ra khỏi nhà. Nếu không phải ta biết chút y thuật, ta và Bình Bình An An sao có thể sống đến hôm nay? Khi đó muội chưa gả đã mang thai, bọn ta cũng không chịu nổi tiếng xấu, mới phải đuổi muội đi mà. Thế sao? Vậy sao các người lại rêu rao rằng ta lăng nhăng khắp nơi? Tiểu Vũ à, đều là do đại ca ngu muội, lo sợ muội sau khi làm nương nương sẽ trả thù bọn ta. Muội tha thứ cho bọn ta đi mà. Dù sao bọn ta vẫn là huynh tẩu ruột của muội mà. Câm miệng. Ta không có loại huynh tổng như các người. Những gì các người đã làm, dẫu có 100 mạng cũng không đủ đền tội. Lương Chí Cương, Dương Hỷ Hoa, những gì các người đã làm dù có đền tội ngàn lần vạn lần cũng là đáng đời. Tư Vũ, muội hãy tha cho bọn ta đi, tha cho bọn ta đi mà. Tư Vũ, ta đã thay Lương gia sinh ra cẩu tử, nói giỏi tông đường rồi. Tư Vũ, muội không thể làm hại ta được. Nếu như ta không còn nữa, cậu tử sẽ không có mẹ mất. Đúng vậy, muội hãy nể mặt đứa cháu cậu tử của muội mà tha cho bọn ta đi mà. Bọn ta đều là cha mẹ ruột của nó mà. Các người xứng làm cha mẹ sao? Đứa trẻ thuần khiết, lương thiện như cậu tử, dưới sự dạy dỗ của các người, tuổi đời còn nhỏ đã biết mắng chửi biểu đệ mình. Ta sai rồi, ta không phải là người. Ta sai rồi, ta không phải là người. Muội muội ngoan, tha cho bọn ta đi. Các người có ngày hôm nay đều là tự chuốc lấy. Người đâu? Giải bọn chúng xuống. Đợi đã. Thái hậu, thần không cố ý hãm hại muội muội mình đâu. Là bà ta, là Dung Mama sai khiến thần làm vậy. Câm miệng, đồ điêu ngoa này. Ngươi tự mình hại người, còn muốn đổ cho ta. Dù sao ta cũng không sống nổi nữa. Chỉ bằng nói ra hết sự thật. Thái hậu, là bà ta chỉ thị ta hại Lương Tư Vũ. Bà ta nói là cấu kết với Dương Công Công, giả mạo hoàng thân quốc thích. Bà ta dùng ánh mắt ám chỉ ta hại Lương Tư Vũ. Đúng rồi, ở ngoài hành lang bà ta còn dùng kim đâm Tư Vũ và tiểu điện hạ nữa. Có chuyện này sao? Bẩm Thái hậu, Dung Mama quả thật đã làm như vậy. Cái đồ độc ác này, để hại tạp gia, đến cả hai tiểu điện hạ, người cũng không tha sao?
Quan tổ mẫu, bà già này xấu xa lắm, nên dùng kim xử bà ta. Nếu không có Dung Mama chống lưng, nô tỳ tuyệt đối không dám hại Tư Vũ đâu. Đồ điêu ngoa này, còn dám nói càng. Bà mới nói càng đó. Ta lấy mạng ngươi. Ta lấy mạng ngươi. To gan Dung Mama, bà dám hành thích trước mặt hoàng thượng và thái hậu. Hoàng thượng, tiên đế gia từng nói là lão thần trừ khi phạm tội mưu nghịch, nếu không sẽ được khoan hồng. Hoàng thượng, thái hậu, thừa tướng đã mưu nghịch. Lâm hộ vệ, trẻ nhỏ trong kinh thành thế nào rồi? Nhờ vào thần dược của cô nương, đám trẻ đã không sao rồi. Hơn nữa thần đã điều tra rõ, nước giếng không sạch là do thừa tướng cấu kết với địch quốc, hạ thuốc ở giếng để hủy hoại trẻ nhỏ của triều ta, âm mưu phá hoại đại kế trăm năm của triều ta. Tôn thừa tướng thấy lớn nên thái y viện không dám nói ra sự thật. Tôn thừa tướng, trẫm vẫn luôn thấy lạ, vì sao ngươi cứ ngăn trẫm nhận thân? Hóa ra ngươi đã sớm âm thầm qua lại với địch quốc. Đây chính là đại tội mưu phản. Người đâu? Lôi đám người này xuống, xử trảm công khai. Khoan đã. Bọn họ đúng là có tội, nhưng không thể lạm dụng hình pháp. Dương Hỷ Hoa đã nhận trừng phạt thích đáng rồi. Nhưng người khác, dân nữ khẩn cầu đưa bọn họ tới đại lý tự, cứ chiếu theo luật triều ta mà xét xử. Không được đổ oan, cũng không được tha. Lão thần hồ đồ, hoàng thượng tha mạng, xin hoàng thượng tha mạng. Đưa đi. Hỷ Hoa. Thưa thái hậu, hoàng thượng, dân nữ cầu xin một chuyện. Dương Hỷ Hoa và Lương Chí Cương tuy có tội, nhưng con của họ thì vô tội. Dân nữ khẩn cầu hoàng thượng và thái hậu khai ân, đưa cậu tử bình an trở về Lương Gia thôn. Tư Vũ dù con xuất thân nơi thôn giả, nhưng làm việc có dũng có mưu, lại còn nhớ luật pháp uy nghiêm. Thái hậu quá khen rồi. Tư Vũ chỉ tranh thủ lúc lên núi hái thuốc, có học lẫm được vài chữ với thầy đồ mà thôi. Dù lâm vào nghịch cảnh, vẫn không quên hoàn thiện bản thân. Thật hiếm có, thật hiếm có. Con còn cho Ai Gia thêm 2 đứa cháu, lại giáo dục chúng tốt như vậy. Ai Gia, thật không biết cảm ơn con thế nào. Vậy thì xin mẫu hậu lập Tư Vũ làm hoàng hậu. Cái gì? Cái gì? Lập ta làm hoàng hậu? Thái hậu, hoàng thượng, dân nữ xuất thân thấp kém, phúc mỏng đất hèn. Nếu lập ta làm hoàng hậu, e rằng thiên hạ sẽ không phục. Tư Vũ, nàng không muốn ở lại bên cạnh trẫm sao? Không phải, dân nữ nguyện đời này ở bên cạnh hoàng thượng. Chỉ mong ngài không rời bỏ dân nữ. Sao trẫm có thể rời bỏ nàng chứ? Vì để tìm nàng, trẫm đã tốn cả 7 năm, trải qua muôn vàn khổ cực mới tìm thấy nàng. Trẫm sẽ không bao giờ rời xa nàng nữa. Như vậy, dân nữ đã mãn nguyện rồi. Dân nữ chỉ nguyện sau này cùng hoàng thượng và các con ngày đêm kề cạnh, hưởng niềm vui gia đình. Không được, nàng đã chịu khổ nhiều rồi. Ý trẫm đã quyết, phải lập nàng làm hậu. Được rồi hoàng thượng, khó được Tư Vũ hiểu chuyện như vậy. Ta thấy hay là phong lòng quý phi trước đi. Mẫu hậu không được, Tư Vũ đã cứu mạng trẫm, còn xin cho trẫm 2 hoàng tử. Về tình hay lý, đều định phong Tư Vũ làm hậu. Hoàng Di, Tư Vũ dù gì cũng mang danh tai tinh mà. Bẩm thái hậu, trước kia thần theo hoàng thượng tác chiến, đánh đầu bại đó, từng gặp nguy hiểm. Từ sau khi hoàng thượng gặp được Tư Vũ cô nương, thần theo ngài ấy giao chiến quân địch, đánh đầu thắng đó. Đúng vậy mẫu hậu, Tư Vũ đã cứu giúp nhiều trẻ con như vậy, có công với nước. Kể từ nay trẫm sẽ chiếu cáo thiên hạ, phong Tư Vũ làm hoàng hậu. Tư Vũ không những không phải tài tình, còn là phúc tinh của trẫm. Nhưng tuổi tác của Tư Vũ dù sao cũng... Mẫu hậu, người cũng biết đó, kể từ khi Nhi thần Khải Hoàng trở về, chưa từng sủng hạnh qua nữ tử nào khác, chỉ có mình Tư Vũ. Vậy nên cả đời này của trẫm ngoài Tư Vũ ra, tuyệt đối không lấy người thứ hai. Hoàng đế, sao con phải khổ vậy chứ? Mẫu hậu, người muốn để cho Bách Quan nghe thấy bí mật trong cung Thôi sao? vậy, Ai Gia làm chủ. Từ nay phong Lương Tư Vũ làm hoàng hậu. Hoàng thượng, thái hậu, dân nữ thực sự không dám ngồi vào ngôi vị hoàng hậu. Sao con còn tự xưng là dân nữ vậy? Con không làm hoàng hậu, chẳng lẽ để hoàng đế đời này không đại hôn sao? Thần thiếp khấu tạ mẫu hậu. Nhi thần đa tạ mẫu hậu. Hoàng thượng, thần thiếp lúc này chỉ thấy đời này không còn gì hối tiếc. Không, còn một chuyện chưa hoàn thành.
Trẫm còn nợ nàng một hôn lễ hoành tráng. Đế hậu đối bái. Tham bái thái hậu. Tư Vũ, từ nay về sau, trẫm nguyện một lòng, đầu bạc răng long. Cùng ngài mãi nương tựa, trọn đời chẳng rời xa. Xua tan mây mờ sẽ thấy trời xanh, đợi mây tan sẽ thấy trăng sáng. Chỉ cần không rời không bỏ, chắc chắn sẽ có lối về.